Xin chào bạn, trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách kiểm tra mực của cái máy in HP Color Laser Z Pro MFP M177FW nha các bạn. Các bạn cách để kiểm tra hợp mực á, thì đối với những cái dòng máy này á, thì các bạn sẽ in ra cái tờ Supply Status. Thì việc kiểm tra mực này nó rất là hiệu quả. Nếu mà trường hợp các bạn đang có dự định là in tài liệu này kia mà số lượng lớn, thì khi các bạn in ra cái tờ supply status này, các bạn sẽ có thể dự phòng lường trước được cái mực nó còn đủ hay không hả bạn. Nó sẽ không ảnh hưởng đến công việc của các bạn nếu mà máy nó gần hết mực. Rồi, đối với những dòng máy mà nó có màn hình hiển thị như thế này thì các bạn sẽ thao tác như sau. Các bạn sẽ bấm vào cái biểu tượng hình cái cà lê chỗ này ha, setup menu, sau đó các bạn sẽ bấm vào chữ report. Rồi, trong giao diện này các bạn sẽ bấm vào chữ supply status, thì máy sẽ in ra cái tờ supply status, nó in cái tình trạng của những cái hộp mực trong máy nha các bạn. Đây là cái tình trạng mực hiện tại. Màu đen là còn 60%, cyan còn 50%, magenta 50% và yellow 40% nha các bạn. Riêng cái phần chip room thì các bạn thấy ha, very low. Đây, very low là chip room nó gần hết tuổi thọ nha các bạn. Rồi, đó là cách kiểm tra tình trạng mực ở trong máy. Và sau đây sẽ là cách để các bạn lấy hộp mực ra. Rồi, ở phía trên này các bạn thấy ha, cái nắp máy này ra chức năng bật lên. Thì ngay chỗ này, bật này lên. Thì bình thường các bạn bật lên thì các bạn sẽ lấy ra được cái màu đen. Đây, màu đen bình thường nó nằm như thế này, các bạn sẽ lấy màu đen được ha. Cái này các bạn mới lấy được màu đen ra thôi. Vậy ba màu còn lại, cyan, magenta và yellow thì sao? Rồi, các bạn sẽ đóng nắp lại. Cái này bên trong này nó nguyên một cái, mình dùng từ là cái trái khế ha, nó xoay. Rồi, các bạn sẽ đóng nắp lại. Bây giờ mình sẽ qua cái màn hình menu. Do cái máy này nó khởi động, nó xử lý rất là chậm, nên là các bạn phải chờ ha, chờ nó khởi động. Thao tác chọn cái hộp mực để nó di chuyển tới ngay chỗ cái nắp cửa nữa các bạn, để các bạn lấy ra ha. Rồi, các bạn thấy hiện ra Install Plug Cartridge. Rồi các bạn bấm vào nút Home nha. Mấy nút này không nói chung nó hiện ra, nó báo là cần Install Cartridge thôi. Tức là mình vừa lấy cái hộp mực màu đen ra. Rồi, các bạn nhìn ở góc phải phía trên cái màn hình ha. Bấm vào nút Home. Đấy, các bạn bấm vào đây. Bây giờ các bạn chọn màu nào thì các bạn chỉ việc chọn vào màu đó. Ví dụ mình vừa chọn cyan thì mua cyan. Rồi bây giờ mình bật nắp lên. Thì các bạn thấy là màu cyan nó đã di chuyển ra ngay chỗ này. Rồi các bạn chỉ việc nắm ngay khoảng giữa nè, lấy hộp mực ở bên ngoài. Cái chiều hộp mực khi các bạn lắp vào máy thì cũng giống y chang vậy nha các bạn. Rồi, tương tự như vậy với màu magenta và yellow. Magenta, moving magenta to the front. Rồi, tới ngay cửa. Các bạn thấy khoảng chừng 2-3 giây ha, cái tiếng của cái máy á, khoảng chừng 3 giây. Rồi, magenta. Rồi, mình đóng nắp lại. Mình chọn màu yellow. Cái tiếng máy ù ù ù, đến khi mà tiếng máy nó tắt hẳn thì các bạn sẽ bật nắp lên và lấy hộp mực ra bên ngoài. Rồi, bây giờ mình đóng nắp lại ha. Thì các bạn sẽ hỏi là ủa vậy khi mình lắp hộp mực vào thì làm sao mình biết
nó đang ở vị trí của màu đen, hay là cyan, hay là magenta, hay là yellow. Mình vừa lấy hộp yellow ra cuối cùng. Ok, bây giờ mình sẽ đặt cái hộp màu đen vào trước ha. Để các bạn chọn màu đen. Các bạn đặt màu nào, lắp cái hộp mật mới vào màu nào thì các bạn chỉ việc chọn vào cái màu đó ở trên màn hình này. Rồi, các bạn nghe cái tiếng máy ồ ồ xong nó tắt hẳn. Rồi, bây giờ mình bật lên. Các bạn thấy đây, mình dở lên chưa đúng thời điểm thì các bạn thấy là nó xoay đang không có vô khớp nào hết. Thậm chí là magenta, cái chữ màu nữa các bạn, cái màu magenta nằm ngay vị trí này. Thật ra các bạn sẽ không để hộp mật vào được tại vì chưa vô khớp. Ok, bây giờ mình đóng lại ha. Rồi, cái tiếng máy nó dừng hẳn nữa các bạn. Trên màn hình nó hiện ra là Install Plug Cartridge. Rồi, bây giờ mình sẽ mở nắp lên. Rồi, các bạn nhìn vào, quan sát vào, ở bên màn ảnh bên tay phải của các bạn. Cái chữ K các bạn, lấy từ một cái ký tự trong chữ Plug ha. Rồi, bây giờ mình sẽ lắp hộp mật vào. Đây, Plug đây. Nó có một chiều, có một khớp một các bạn. Các bạn thấy ha, mình để nè, đây, có cái khớp bên trái nữa các bạn. Ha, khớp, để vào. Sau khi các bạn đẩy vào, bạn đậy nắp lại. Rồi, tiếp theo, cyan. Cũng giống như khi mình lấy hộp mật ra, mình muốn lắp hộp mật nào vào thì chỉ việc chọn đúng màu đó. Và sau đó thì chờ cái máy nó khởi động. Sau khi máy mà nghe tiếng cơ khí mà khởi động xong thì chúng ta bật nắp lên. Vị trí màu bây giờ đang là màu cyan. Các bạn thấy ha, cái chữ C ở bên phải màn hình của các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ đặt vào. Đậy nắp lại. Và sau đó thì chọn magenta. Các bạn cứ nghe tiếng cơ khí mà chạy ồ ồ xong dừng lại. Cọc dừng lại. Là chúng ta chỉ việc mở nắp cửa ra và thay cái hộp mật vào. Và cuối cùng là màu yellow. Rồi, bật nắp lên. Rồi, chúng ta thay cái màu yellow vào. Thì các bạn thấy cái màu yellow tỷ lệ đang còn 40%. Thì các bạn thấy đây, nó bắt đầu có sọc nè. Ha, đây là một trong dấu hiệu là mật cũng gần hết, gần cạn nha các bạn. Rồi, để nắp lại. Đây, các bạn thấy là mình đặt vào chưa đúng. Cái hộp mật chưa vào khớp thì các bạn sẽ không đậy nắp lại được ha. Bước cuối cùng, bởi các bạn xem video của mình thì các bạn hãy chịu khó xem hết video, các bạn hãy thao tác nha. Tại vì trong quá trình sử dụng nhiều khi nó có những cái vướng mắc, những cái gì đó thì mình sẽ lưu ý các bạn luôn ha. Rồi bây giờ đậy nắp lại. Rồi, đóng nắp lại. Ok. Rồi, sau khi lắp mật vào xong hết rồi thì các bạn sẽ bấm vào chữ OK để cho máy tiến hành nhận mật nha các bạn. Rồi, cái đó là trường hợp các bạn thay hộp mật ha. Còn nếu trường hợp bạn thay ROM thì sao? Máy này chỉ mới có mật thôi. Rồi, thao tác đến đây, bước cuối cùng của hộp mật là các bạn bật nắp lên. Ở khoảng giữa nữa các bạn, ở tay giữa ha, các bạn nắm vào đây, bật lên. Thì có nhà sản xuất người ta tính hết là người ta có hướng dẫn đây là 1, 2, 3, 4. 4 bước để các bạn lấy được cái cụm cartridge ROM ra bên ngoài. Rồi, các bạn sẽ thấy hai cần màu xanh hai bên ha, các bạn sẽ gạt nó theo phương từ dưới lên trên. Sau đó các bạn nắm vào tay cầm ở khoảng giữa này, các bạn kéo thẳng ra bên ngoài. Đây là cartridge ROM. Thì thường sau khi sử dụng thì một thời gian thì cao tới tầm khoảng 12.000 thì các bạn sẽ thay cái cụm cartridge ROM này, hoặc là các bạn có thể thay ROM rời. Và con chip đây, chip ROM nằm ngay chỗ này các bạn. Lúc nãy mình có in cái tờ supply ra đó thì cái image ROM á nó đang very low thì cái này cũng cần phải thay chip ROM luôn nha các bạn.
Rồi thì lắp vào thì các bạn thấy ha, cái hướng lắp vào đây, các bạn không lắp ngược được ha, lắp ngược không có lắp ngược vào được nha. Rồi để vào, sau khi để sát vào, các bạn khóa hai cần màu xanh này lại, sau đó các bạn sẽ đóng cái nắp này lại. Các bạn nhớ giùm mình, khi mà lấy cái ca chích gum ra bên ngoài thì các bạn nên bật cái nắp này lên ha. Tại vì nếu trường hợp các bạn để như thế này nè, các bạn kéo cái nắp lên thì các bạn thấy nó vướng vướng ha, nó đòi đòi lên nè, nó rất là dễ gãy. Tại vì mấy cái nhựa này các bạn thấy nó cũng mỏng manh lắm ha, mỏng manh lắm. Nên là các cái bước, những cái quy trình trình tự như vậy thì các bạn lưu ý cho mình, để các bạn sử dụng máy sẽ bền hơn, ổn định hơn ha. Rồi, như vậy là mình đã chia sẻ với các bạn cách kiểm tra lượng mực còn lại của 4 màu trong máy in HP laser màu M177FPK xong nha các bạn. Cũng như là cách thay các cái card chích mực cũng như là card chích gum ha. Phần tiếp theo của video này là sẽ những cái cách sử dụng cơ bản đối với cái máy in đa chức năng này. Mời các bạn cùng đón theo dõi nha. Còn bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Chúc các bạn thành công. Và đừng quên bấm đăng ký kênh ở góc phải phía dưới màn hình giúp mình nha. Xin chào mọi người.